So long silent movies, the quiet dances on the screen. So long to burning slowly, smelling sweat and kerosene. Trước khi bắt đầu video thì mình muốn giới thiệu và gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ của video này, đấy chính là Cambly. Cambly thì là một cái ứng dụng học tiếng Anh 1:1 với người bản xứ và phù hợp với hầu hết tất cả mọi trình độ tiếng Anh, từ không biết gì cho đến những bạn khá giỏi tiếng Anh và muốn phát triển thêm từ vựng sâu hơn nữa thì mọi người đều có thể học ở trên Cambly. Ví dụ như là mình có thể nói được tiếng Anh rồi, thế nhưng mà mình vẫn muốn trau dồi cái khả năng ngôn ngữ của mình và trò chuyện thêm về những cái lĩnh vực mà mình quan tâm để mở rộng cái vốn từ vựng của mình ở những cái lĩnh vực nhất định. Ví dụ như là hôm trước mình lên trên Cambly thì mình có gặp một tutor của mình thì có background là creative director, thế nên là mình đã hỏi chú ấy rất là nhiều thứ về công việc và chú ấy cũng miêu tả cho mình rất là nhiều về cái công việc đó. So I was thinking that it's hard for me to get a job here if I cannot speak good German. So I want to find a way to make myself more hireable, I don't know. So I make videos on YouTube and then people start to watch it. So yeah, now it's my part-time job beside studying. Good. Are you making money on it? Are you? Good money. Yes, absolutely. This is what even my daughter's trying to do, and I'm like, you know what? You have to really crank out a lot of content. It's all the work behind the scenes before you call. What I do in between calls is, I'm just updating. Wow. Wow, so cool. Mình thấy trò chuyện rất là vui và mình có thêm được nhiều những cái thông tin hữu ích cũng như là mở rộng cái vốn từ vựng của mình về cái chuyên ngành đó. Thế nên là mình highly recommend Cambly cho mọi người nếu như mọi người đang muốn phát triển thêm, trau dồi thêm cái kỹ năng tiếng Anh của mình. Trong tháng 11 này thì Cambly đang có một cái ưu đãi lớn nhất trong năm, đấy là giảm giá tận 60%, tức là hơn một nửa, 60% cho cái khóa học mà 12 tháng. Thế nên là mọi người nếu mà muốn thử Cambly thì rất là nên đăng ký trong cái khoảng thời gian này. Ok, link đăng ký mình sẽ để ở dưới phần mô tả và code thì mình sẽ để ở trên màn hình. Cảm ơn Cambly rất nhiều vì đã tài trợ video lần này và cùng quay trở lại video thôi. Xin chào, mình là Thạch Trang và chào mừng mọi người đến với vlog của tuần này. Nếu như mọi người theo dõi mình trong suốt quá trình mình chuyển nhà và sắp xếp đồ đạc trang trí căn nhà mới này thì mọi người sẽ có thể nhận ra một thứ rất là khác, đấy chính là thay vì hai cái giá quần áo thì bây giờ mình chỉ có một cái thôi, và trong cái phòng của mình nó thoáng hơn rất là nhiều. Có rất nhiều bạn bảo là trong cả hai cái giá quần áo nhìn nó khiến cho phòng của mình trông như kiểu là cái cửa hàng quần áo xong rồi trông nó rối mắt bởi vì là quần áo nó nhiều màu sắc ấy. Thế nên là mình nghĩ là cũng đúng, mặc dù mình rất thích treo quần áo lên thì nhưng mà mình nghĩ là mình nên treo nó vào trong tủ chứ mình không nên treo hết ra ngoài như thế thì trông nó kiểu bị rối mắt quá. Nên mình đã thu nó lại còn một giá quần áo thôi và mình đã đầu tư thêm 2 chiếc tủ bé xinh ở đằng kia. Thật ra là mình không quay lại cái đoạn lắp tủ bởi vì là lúc đầu mình định nhờ thợ đến lắp cơ, thế nhưng mà tại người ta không đến thế là mình ngồi mình kiểu bực bội vật vã mình lắp một mình thế nên là mình không bật máy lên quay. Thì ở đây mình có thêm một chiếc tủ đơn như thế này để mình treo quần áo vào trong này. Đó, những cái áo khoác của mình và những cái áo khoác da mà kiểu không để cho mèo cào được, để ngoài này mèo nó sẽ cào. Thế nên là mình sẽ để vào trong này. Nó cũng là cùng một bộ với cả cái tủ ở dưới này luôn, nó match với nhau, thế nên là mình thấy khá là ok. Còn ở phía bên này là một cái tủ mình rất thích. Nó có cái chất liệu bằng sắt ấy, kiểu như này này, không phải tủ gỗ. Thì nó giống với cả, nó khiến cho mình liên tưởng đến những cái phim high school ở bên Mỹ, xong rồi kiểu học sinh người ta có cái tủ riêng ở trường ấy để cất đồ đạc cá nhân của mình vào ấy. Cái tủ này y hệt như thế luôn. Và đây là góc nhìn toàn cảnh từ ngoài vào. Mình thấy trông khá là ấm áp và dễ chịu, cái gam màu nó rất là dễ chịu để mình đi ngủ. Và mình cũng mới mua một cái gương, tại vì Stormy vừa làm vỡ gương của mình, nên mình mới mua một cái gương mới như thế này, khá là hợp với những cái thứ xung quanh đó. Nhưng mà vẫn còn một vấn đề, đấy chính là cái chỗ này trông rất là lộn xộn, xanh đỏ son rồi là các cái thể loại mỹ phẩm các thứ. Thậm chí là ở đây mình còn phải cho vào trong thùng các tông ấy. Thế nên là hôm nay mình đã order một cái giá để những cái thứ này. Thì tí nữa chúng mình sẽ lắp cái giá đấy. Ok, thì đấy là một chút
update cho mọi người về những cái sự thay đổi nho nhỏ trong cái nhà của mình. Còn hôm nay cái việc chính của ngày hôm nay đấy là chúng mình sẽ DIY một cái tile table. Mình thấy cái trend này rất là nổi ở bên Hàn và mình thấy cái bàn này cũng rất là đẹp nữa. Nó như kiểu là một cái vật trang trí làm điểm nhấn trong ngôi nhà của mọi người ấy, mà nó lại không quá bị rườm rà mà trông nó rất là aesthetic đẹp đẽ nên là mình muốn làm thử. Đây mình đã order một cái tấm gỗ rất là to để làm mặt bàn, 2 cái tấm gỗ nhỏ ở đây để làm chân bàn và 2 con người này để giúp mình cưa gỗ, xẻ gỗ và rất nhiều thứ khác. Nói chung là cái bàn này mua cái nguyên liệu cho nó ấy, đắt hơn là đi mua luôn một cái bàn ấy. Thế nên là mình hy vọng mọi người sẽ thích vlog tuần này vì mình đã cố gắng rất nhiều. Nên là enjoy. Ok, bắt đầu thôi. Những thứ mà chúng mình cần để làm cái bàn này thì mình sẽ để ở trên màn hình cho mọi người nhé. Thì mọi người chỉ cần viết nguyên ra như thế thì mọi người sẽ tìm thấy cái đấy thôi. Còn mình thì mình không biết là tên tiếng Việt của những cái thứ này nó là gì nữa. Tùy vào cách mà mọi người sắp xếp bài trí ở trong nhà thì mọi người có thể cắt bớt cái miếng gỗ để cho cái bàn của mọi người nó có chiều cao và độ dài phù hợp. Nếu như mà mọi người mua được cái miếng gỗ nó đúng size rồi ấy thì là tuyệt vời nhất. Còn nếu không thì mọi người phải tự cắt giống như mình hoặc là mang ra hàng cắt. Ở đây thì mình lấy cái miếng gạch của mình để mình đo luôn, để tí nữa khi mà cắt xong mà mình ốp gạch lên ấy thì nó sẽ vừa vặn hết luôn. Và sau khi mà đã đánh dấu xong rồi thì bắt đầu cắt thôi. Đây là lần đầu tiên trong cuộc đời mình cưa gỗ và nó khó hơn mình nghĩ rất là nhiều. Và mình không mượn ở đâu được một cái cưa máy, thế nên là bọn mình vật vã mãi. Thì trong lúc mà mọi người đang cưa tấm gỗ thứ 2 thì mình đi ra tranh thủ lắp cái giá này. Ok, hello mọi người. Mình vừa mới cắt được 2 cái chân bàn xong. Nó ở đây. Đây là 2 cái chân bàn của mình. Nó không đều nhau lắm, nó hơi cao thấp hơn nhau tầm 1-2mm. Nhưng mà không sao cả, mình nghĩ nó sẽ không, mình nghĩ nó sẽ cập kênh đấy. Nhưng mà thôi không sao. Thì đây là cái mặt bàn. Bây giờ tiếp theo là mình sẽ khoan cái mặt bàn vào với cái chân bàn để nó tạo thành một cái bàn hình chữ U như này. Ok, bắt đầu nhé. Nhảy nhót thế nào. Đỡ. Và cuối cùng thì chúng mình cũng đi đến cái công đoạn mà mình mong chờ nhất, đấy chính là đắp đá. Nhưng mà có một điều mình không thể ngờ, đấy là mọi thứ nó cũng đi xuống từ đây mọi người ạ. Đầu tiên là mình hy sinh một cái lật trứng xinh đẹp của mình để làm cái xúc xi măng. Nhưng mà sau rồi một lúc mình thấy nó không ổn, nó không dàn được đều mọi thứ ra ấy, nên là mình quyết tâm dùng tay mọi người ạ. Mình thục hẳn tay vào trong cái thùng xi măng đấy, xong rồi mình bôi lên trên bàn. Thế nhưng mà đến cái đoạn mà kiểu mình đắp đá ấy, thì cái tay mình bẩn, thế nên là mọi thứ nó kiểu rất là nham nhở và mình làm bẩn luôn cả cái đống đá của mình ý. Tại vì mọi thứ nó bừa bộn hơn mình nghĩ rất là nhiều, thế nên là mình phải bê tất cả ra ngoài ban công để làm, nếu không thì kiểu bẩn sàn ở trong nhà quá ấy. Và mình phải bóc hết lên để mình lắp lại mọi người ạ.
She poppin', she slayin'. She ain't low on options. She poppin', she slayin'. Got them bitches hatin'. She poppin', she slayin'. Ain't no real debating. She poppin', she slayin'. Got them bitches hatin'. Mọi người ơi, đây là một cái project mà stress nhất mà mình từng làm luôn ý. Mình làm cái bàn lúc đấy mọi người xem. Xong rồi mình kiểu chát xi măng hay xong rồi mình đặt cái ấy lên. Nhưng mà tại vì tay mình bẩn quá, xong mình chạm vào cái mặt bàn ấy, thế nên là nó bị hỏng hết ý. Kiểu như là lúc mà mình làm xong rồi mình nghĩ là không biết cái mặt bàn này có lau đi được không nhỉ. Xong rồi mấy cái mà nó rơi xuống sàn ấy thì mình lau, mình thấy là khó lau quá. Nên mình nhận ra là nếu mà mình để cho cái bàn nó khô hẳn thì mình sẽ không lau, không sửa được cái mặt bàn nữa. Thế nên là mình phải bóc hết ra. Xong rồi mình phải vứt cái đống đá đấy đi, vì mình đã làm hỏng nó mất rồi. Và mình phải lát lại từ đầu, nghĩa là mình phải chát đều ra rất cẩn thận, tỉ mẩn từng chút một. Xong rồi mình mới đặt từng cái miếng đá một lên thì nó mới sạch đẹp. Và mình cũng quay lại hết đoạn đấy, nhưng điện thoại của mình hết pin và nó bị mất luôn cái đoạn đấy. Trời ơi, tôi buồn quá. Nhưng mà bây giờ thì cái mặt bàn nó cũng ok rồi. Mình vừa phải di chuyển vị trí làm việc ra ngoài ban công. Mặc dù ngoài đấy hơi lạnh, thế nhưng mà vẫn phải ra đấy làm bởi vì là kiểu sợ nó bẩn nhà quá ấy. Thì bây chúng mình sẽ ra ban công, xong rồi mình sẽ làm cái mặt bên ngoài của cái bàn trước. Xong rồi đợi đến ngày mai cái bàn nó khô, cái mặt bên ngoài nó khô thì mình sẽ làm đến cái mặt bên trong. Mà không biết là có đủ đá không nữa, tại vì là mình vừa làm hỏng mất một đống rồi. Ok. Ây da. Đây là cái mặt bàn hiện tại của chúng mình đang có. Mình đã làm lại rồi và trông nó kiểu sạch đẹp hơn rất nhiều cái đống vừa nãy. Trông cũng khá là ổn ha. Thì bây giờ mình sẽ chát nốt hai cái bên cạnh này. Xong mình để một đêm cho nó khô. Xong rồi ngày hôm sau chúng mình sẽ làm ở phía bên trong. Mọi người ạ, mình nghĩ rồi, mình còn có cả xi măng ở trên tóc này. Mình nghĩ là mình fail rồi. Ôi đầu tóc. Mình đã cố gắng hết sức rồi, nhưng mình nghĩ là nó fail rồi. Tại vì trông nó cứ siêu vẹo, xong rồi trông nó cứ kiểu cái bàn của mình nó bị mỏng quá ấy. Xong rồi trông nó xấu lắm chứ nó không được đẹp như ở trên mạng người ta làm. Xong người ta làm ở trên YouTube người ta trông kiểu rất là dễ dàng ấy, khiến cho mình nghĩ là ok, đầu tiên là đắp cái này lên, xong rồi đắp cái kia lên, xong. Nhưng mà không, quá là kinh khủng. Mình không thể làm được. Mình kiểu ước gì mình có một cái rèm để mình kéo lại, mình không nhìn thấy cái hành lang nhà mình nữa, mình không nhìn thấy cái bàn siêu vẹo ấy nữa. Tôi buồn quá. Trời ơi, mất bao nhiêu tiền, mất bao nhiêu công sức. Mà kiểu mình còn tuyệt vọng đến mức là mình nghĩ là ôi thôi rồi, vứt cái bàn đi cũng được, miễn là mình chà được cho cái sàn nó không bị dính xi măng ấy. Xong rồi nó một đống hỗn độn ở ngoài đấy luôn ấy. Thì mình nghĩ là mình sẽ để cho nó khô đến ngày mai xem là có sử dụng được không. Xong rồi nếu mà ok thì mình sẽ để ở ngoài hành lang, để ngoài ban công, để cây, để cối gì thôi, chứ không thể để ở trong nhà được. Tốn tiền quá, ngu quá. Đây mọi người nhìn đi, có thể nào mà nghiêng hơn nữa không? Nhìn kinh quá. Ở một khúc vui hơn thì cái giá mà mình mua mình lắp ngày hôm nay ấy, trông rất là đẹp và nó để rất nhiều đồ và mình rất là ưng. Cho dù một ngày của mình có tệ đến như thế nào thì một chút không khí Giáng sinh cũng sẽ khiến cho mình hạnh phúc trở lại ngay lập tức.
tâm thành phố thì có một nhà hàng Đức mà mình đến ăn 2 lần trong một năm. Một lần sẽ là vào mùa hè khi mà thời tiết cực kỳ đẹp, mọi người đến để uống bia, và một lần sẽ là vào Giáng sinh. Bởi vì ở đây có rất là nhiều những cái món đồ Đức truyền thống mà kiểu thật sự bản thân mình ấy thì không quá là mê những cái món Đức, thế nhưng mà nó mang lại cho mình một cái không khí festive rất là vui và rất là hạnh phúc khi mà mình ăn những cái món này vào những cái dịp nhất định trong năm. Feeling me, reciprocate my energy. I know Hello, Stormy. So just let it be. I know you feeling me, reciprocate my energy. I know you into me, so just let it be. Into me, no, I cannot get rid of you. Let me take you out, mark the spot on the calendar. Heartbreak is too close to home, got me searching places where my mind can't roam. God, heartbreak is too close to home, got me searching places where my mind can't roam. God, I don't know, but I've been here before, know it too well, and I don't like it at all. I see your faces. I'm always late to changes. We go through different phases. Still haven't turned the pages. I guess that shit is dangerous. I guess that makes me dangerous. I guess that makes me toxic. Please teach me how to stop it. I done seen too many bad days. People just telling me that shit great. When they ask how I'm doing, just say great. They don't really give a fuck, so I say face. I don't know. I don't know. I don't know if I can keep you close. Heartbreak is too close to home, got me searching places where my mind can roam. God, I don't know, but I've been here before. Ở đây và mình vừa mới pha một cốc trà và một cái bánh như thế này để ngồi xuống thư giãn và nói chuyện với mọi người. Hôm nay thật sự là một ngày rất là vất vả đối với mình. Mình vừa mới nhặt được một cái ghế ở ngoài đường mọi người ạ. Mình thấy người ta để ở trước cửa nhà người ta 2 cái ghế rất là cũ, và một trong số 2 cái đấy thì mình thấy trông khá là ok, mình có thể nhặt về dùng được. Thế nhưng mà mình kiểu rất là vân vân, không biết là cái ghế đấy thật sự có phải là người ta cho đi không, hay là người ta để tạm ở trước cửa nhà người ta xong rồi người ta làm gì đấy mình không biết, nhưng mà trông rất là cũ. Thế nên là mình đã FaceTime với chị Chuối, mình bảo là chị Chuối ơi, em nhìn thấy 2 cái ghế này ở ngoài đường có phải là người ta vứt đi không nhỉ? Xong chị ấy bảo là đâu, mày quay xung quanh toàn cảnh xem đường phố như nào. Xong chị Chuối bảo đúng rồi, thế là trông có vẻ vứt đi đấy. Thế là mình khuân cái ghế đi. Mình đi được vài bước thì thấy có một ông bác đi ra, xong rồi cầm cái ghế còn lại, xong rồi nhìn xung quanh, xong mình bảo thế rồi, hình như là của bác ấy, mà mình vừa ăn trộm cái ghế đấy của bác ấy. Thế xong rồi mình mới chạy lại, xong bác ấy bảo là lấy cái ghế này à, bác đang định mang ra bãi phế liệu để bác vứt đi. Thế bác ấy bảo thế cái ghế này, thế có lấy cả 2 cái không để bác bê lên nhà cho. Thế xong rồi mình bảo thôi cháu chỉ lấy một cái thôi. Xong bác ấy bảo là okay, fish pass the meat, kiểu chúc vui vẻ với cái ghế đấy. Thế xong rồi mình có được một cái ghế mới cho nhà mình. Ở trên Pinterest ấy, nó có những cái bàn ăn mà xung quanh là những cái ghế khác nhau, nhưng mà kiểu nó vẫn somehow nó match với nhau ấy. Đấy, thế nên là mình cũng rất thích cái vibe đấy. Thì cái bàn mình đã đi xin rồi đúng không? Tất cả những cái ghế mà mình hiện tại đang có cũng là đi xin. Thế nên là mình thấy cái bàn ăn của mình rất đáng yêu. Would you let me in? Sao rồi?
bao giờ Would anh you quay let trở me lại? go? Quay cũng ok. Em không biết. Kiểu nhờ, kiểu em không hay quay video của nó nói. Nên là em nói được 5 phút em lại nghĩ là không biết mọi người có muốn xem cái này không? Em không biết nữa. Vừa nãy nhá. Em quay trở lại cái chỗ đấy. Để em quay cái đoạn đấy. Thế xong rồi là có một ông ấy đang cầm cái ghế còn lại. Đấy có 2 ghế mà. Ông ấy cầm cái ghế còn lại. Whatever God you believe in, or think there's nothing up there. Mặc dù video DIY lần này khá là fail, thế nhưng mà nếu như mọi người xem đến tận đây thì cảm ơn mọi người rất nhiều. Và Giáng sinh đang đến gần rồi, mình hy vọng là tất cả mọi người đều cảm nhận được không khí Giáng sinh và cảm thấy hạnh phúc, thấy ấm áp trong những cái ngày cuối năm này. Mình không thể chờ được đến ngày có thể bắt đầu làm những cái vlogmas cho mọi người vào tháng 12. Ok, tạm biệt mọi người và hy vọng là chúng mình sẽ gặp lại nhau trong vlog của tuần sau. Bye bye!